Cái này máy cũ rồi nhưng mà vẫn dùng được. Vâng. Bán vừa sửa xong. Vừa sửa xong. Cái này bao nhiêu tiền hả? Hơn 100 tí thôi. Cái này vẫn dùng được nhỉ? Vẫn dùng được. Nhá. 120. 100 nữa. 120. Có dây điện không bác? Có dây điện bán ở ngoài kìa. Thế cháu lấy cả dây điện được. Bác để lại cho cháu với tiền. Cả dây điện này hết bao nhiêu mét bác? Hơn 200 mét. Thế chắc cũng đủ. Thế bác để lại bao nhiêu tiền cho cháu được? Hơn 100 tất cả. Gì đây? Vâng. Nó cầm được hết. Cầm được. Ui cái này nặng phết đấy nhỉ? Đấy, lấy 10 cái gu của bác này. Cầm được không? Hơi nặng. Thế thì bác cầm cái gùi này. Nó vào gùi. Gùi đi.
เ